Cứu mạng, đồng nghiệp mới của tôi hình như có gì đó sai sai. À không, nói vậy chưa chuẩn lắm. Lâm Vãn Bạch, cô giáo mỹ thuật mới được điều về trường tôi. Người thì dịu dàng khỏi bàn, đẹp kiều khiến người ta vừa nhìn đã muốn thở khẽ lại. Giọng nói mềm như kẹo bông gòn, cười với ai cũng cong cong khỏe môi. Toàn bộ giáo viên lẫn học sinh trong trường, không có ai là không thích cô ấy. Ngoại trừ tôi, bởi vì tôi sắp bị cô ấy làm cho phát điên rồi. Chuyện này phải bắt đầu từ một đêm xuân nọ. Hôm đó trong trường hoa anh đào nở rộ, cả một mảng hồng phấn pha trắng. Ban ngày đã đẹp, ban đêm nhìn càng mờ ảo, như phủ thêm một lớp filter dịu mắt. Tôi chấm bài hơi muộn, ôm sấp giáo án kẹp dưới tay, chậm rãi đi về khu ký túc xá giáo viên, trong đầu vẫn đang đau đầu nghĩ xem ngày mai phải trị cái lớp khó bảo kia thế nào. Cô Như Yên, giọng nói từ phía sau vang lên, nhẹ nhàng, còn mang theo ý cười. Tôi quay đầu lại, liền thấy Lâm Vãn Bạch đứng dưới một tán anh đào. Ánh đèn được hắt xuống, phủ lên người cô ấy một vòng sáng mờ. Cô mặc chiếc áo cardigan dệt kim màu kem nhạt, tóc búi lỏng, vai lọn rơi xuống bên tai. Cô nhìn tôi cười, đôi mắt cong cong. Cô cũng về muộn vậy à? Tôi đáp rằng mình vừa dọn dẹp xong phòng vẽ. Cô bước tới, rất tự nhiên sánh vai cùng tôi. Vậy đi chung nhé, cô Như Yên. Đêm đó gió thổi vừa đủ dễ chịu, trong không khí thoang thoảng mùi hoa anh đào. Chúng tôi nói chuyện trường lớp, học sinh, toàn là mấy câu xã giao giữa đồng nghiệp. Nhưng cách nói chuyện của cô ấy rất thú vị, kể đủ thứ chuyện linh tinh mà hay ho. Tôi không biết từ lúc nào đã bật cười mấy lần liền. Đi tới dưới lầu ký túc xá giáo viên, tôi định nói lời tạm biệt. Không ngờ cô ấy bỗng tiến lại gần một bước. Tôi ngửi thấy mùi sơn vẽ nhẹ nhẹ trên người cô ấy, trộn lẫn với chút hương cam quýt của nước hoa, rất thanh rất mát, lại có gì đó đặc biệt, kiểu càng ngửi càng khó quên. Cô Như Yên, giọng cô ấy hạ thấp, vẫn là nụ cười quen thuộc ấy, cô cười lên trông rất đẹp, nên cười nhiều hơn một chút. Nói xong, cô ấy lùi lại nửa bước, vẫy tay, ngủ ngon nhé, mai gặp. Tôi đứng sững tại chỗ, nhìn theo bóng lưng cô ấy đi lên lầu, chỉ cảm thấy tai mình nóng ran, đúng là gặp quỷ rồi. Tôi đã nghĩ đó chỉ là một buổi tối rất đối bình thường, một câu khen xã giao, hoặc cùng lắm là hơi quá ranh giới một xíu. Tôi đã sai, Lâm Vãn Bạch hình như đã vô tình bật trúng một công tắc kỳ quái nào đó. Sáng hôm sau, giờ ra chơi, tôi ngồi trong văn phòng cúi đầu chấm bài. Đột nhiên, một cái bóng đổ xuống cuốn vở trước mặt tôi, ngay sau đó là mùi cam quýt nhẹ nhẹ quen thuộc. Cô Như Yên, uống trà không? Tôi ngẩng đầu lên, Lâm Vãn Bạch đang đứng đó, trên tay là hai chiếc cốc sứ. Cô đặt một cốc lên bàn tôi, hơi nước bốc lên nghi ngút, bên trong lấp ló lát chanh và lá bạc hà. Tôi tự pha đó, uống cho tỉnh táo. Cô cười nói, rồi cô ấy dựa thẳng vào cạnh bàn làm việc của tôi. Khoảng cách từ mắt cô đến cánh tay tôi chắc chỉ chừng vài cm, gần đến mức tôi có thể cảm nhận rõ độ mềm của áo len dệt kim và nhiệt độ trên người cô ấy. Trong văn phòng vẫn còn mấy giáo viên khác nha, dù ai cũng đang bận việc của mình. Cảm ơn, tôi bưng cốc trà lên, giả vờ chăm chú nghiên cứu mấy lát chanh trôi nổi bên trong. Không có gì, giọng cô ấy vang lên ngay phía trên đầu tôi, vẫn mang theo ý cười. À, tay cô dính mực đỏ rồi kìa. Cô rút một tờ giấy ăn, rồi rất tự nhiên, phải nói là tự nhiên đến mức không thể bắt bẻ kéo tay tôi lại, nhẹ nhàng lau đầu ngón tay. Trong nháy mắt lưng tôi cứng đờ, tôi suýt nữa thì làm đổ cả cốc trà. Xong rồi, cô ném giấy ăn vào thùng rác, bình thản như thể chẳng có chuyện gì xảy ra. Chiều tôi có tiết, đi trước nhé. Cô quay người rời đi. Phải một lúc khá lâu sau, tôi mới dám nhấc ngụm trà kia. Tỉnh táo cái gì chứ, tin tôi sắp nhảy khỏi lồng ngực luôn rồi. Nhưng đó mới chỉ là khởi đầu. Lâm Vãn Bạch hình như đặc biệt thích tiếp xúc cơ thể, không phải kiểu khiến người ta khó chịu. Ngược lại, cô ấy làm quá khéo. Khéo đến mức nếu bạn phản ứng mạnh quá, trong bạn mới là người chuyện bé xé ra to. Gặp nhau trên cầu thang, cô ấy sẽ rất nhẹ nhàng đỡ lấy tay tôi. Cẩn thận nhé, bậc này hơi trơn. Học tổ chuyên môn, cô ấy kéo ghế ngồi sát lại một chút. Khử tay hai người chạm nhau, cô ấy như không hề để tâm, vẫn cúi đầu ghi chép nghiêm túc. Còn tôi thì, nửa người tê dại luôn rồi. Và trong đầu tôi chỉ có một suy nghĩ duy nhất, cái công tắc quái quỷ này. Rốt cuộc là ai cho phép cô ấy bật vậy hả? Có lần trời đổ mưa, tôi đứng ngẩn người trước cửa tòa nhà giảng dạy, trong tay trống trơ, không mang ông. Mưa rơi khá lớn, nhìn là biết chẳng có ý định tạnh sớm. Cô Như Yên, tôi quay đầu lại, Lâm Vãn Bạch đang bước tới, tay cầm một chiếc ông trong suốt, loại ông nhỏ gọn, nhìn là biết chuẩn ông một người. Đi cùng đi, tôi đưa cô về ký túc xá. Tôi liếc cái ông này, hình như hơi nhỏ, sẽ chật đó. Không sao đâu, cô ấy đã giơ ông lên che trên đầu tôi. Lại đây, không mưa sẽ nặng hạt hơn. Tôi đánh chui vào dưới ông thật sự rất nhỏ, vai kề vai, cánh tay chạm cánh tay. Tôi ngửi thấy mùi mưa đọng trên tóc cô ấy, hòa lẫn với hương cúc la mã nhẹ nhẹ quen thuộc trên người cô. Một mùi hương dịu đến mức khiến người ta mất cảnh giác. Giữa đường có một vũng nước, đột nhiên, cô ấy vòng tay qua eo tôi, kéo tôi sang phía mình một chút, cẩn thận. Bàn tay ấy dừng lại chừng 2 giây, chỉ 2 giây thôi, nhưng cả người tôi như bị bấm nút tạm dừng. Eo cô thon thật, cô ấy nói khẽ, trong giọng còn có ý cười, rồi rất tự nhiên, buông tay ra. Như thể câu vừa rồi chỉ là một nhận xét vu vơ về thời tiết, tôi không nói được lời nào. Đến dưới ký túc xá, tôi gần như chạy trốn khỏi chiếc ông đó. Cảm ơn,
Tôi cúi đầu nói, không có gì. Cô ấy hơi lắc chiếc ông, nước mưa theo mép ông chảy xuống, bắn lên mặt đất thành những giọt nhỏ li ti. Cô nhìn tôi, trong không khí ấm ướt của ngày mưa, đôi mắt ấy sáng đến kỳ lạ. Cô Như Yên, tay cô đỏ rồi kìa, do lạnh thôi. Tôi đáp ngay, cô ấy không vạch trần tôi, chỉ khẽ cười, lên đi, đừng để cảm lạnh. Tôi chạy vội lên lầu, lúc ngoái đầu lại, cô ấy vẫn đứng đó, che chiếc ông trong suốt, ngẩng đầu nhìn về phía cửa sổ phòng tôi. Thấy tôi, cô mỉm cười, vẫy tay một cái, rồi mới xoay người rời đi. Tôi dựa lưng vào tường, cảm giác tim mình đập loạn xạ như trống làng. Lâm Vãn Bạch, rốt cuộc cô đang muốn làm gì vậy hả? Vậy nên tôi bắt đầu tránh cô ấy, không phải kiểu né lộ liễu, chỉ là hạn chế tối đa những lúc ở riêng. Giờ ra chơi không xuống phòng nước, tan học là về ký túc xá ngay, học thì chọn chỗ xa cô ấy nhất có thể. Tự nhủ với bản thân bình tĩnh, tất cả chỉ là đồng nghiệp thôi mà. Nhưng tôi nhanh chóng nhận ra, chuyện này không hề dễ né như tôi tưởng. Cô ấy là giáo viên mỹ thuật, tôi là giáo viên ngữ văn, vốn dĩ chẳng có mấy giao điểm. Nhưng vấn đề là, trường thì có từng đó thôi, nhà ăn giáo viên chỉ có một cái, sân thể dục chỉ một sân, đường đi qua lại cũng chỉ vài lối quen mặt. Mà Lâm Vãn Bạch thì dường như hoàn toàn không nhận ra tôi đang tránh cô ấy. Hoặc cũng có thể, cô ấy đã nhận ra rồi, nhưng không thèm bận tâm. Cô ấy vẫn như cũ, trong nhà ăn, bưng khay cơm ngồi thẳng xuống đối diện tôi, rồi gắp một miếng sườn trong bát mình sang bát tôi, ăn nhiều vào, cô gầy quá. Lúc đi dạo trên sân trường, vẫn tình cờ gặp tôi, rồi rất tự nhiên đi song song. Ngón tay thỉnh thoảng vô tình chạm vào tay tôi, kiểu chạm mà nếu rút ra thì trông mình mới là người kỳ cục. Buổi tối, cô ấy vẫn nhắn tin cho tôi, có khi là chia sẻ một bài hát, có khi là một bức tranh cô ấy vẽ, tòa nhà giảng dạy dưới ánh hoàng hôn, kèm một dòng chú thích, hôm nay nhìn thấy, cảm giác cô sẽ thích. Tôi thường đợi đến khuya mới dám trả lời, nhưng mỗi lần có tin nhắn, tôi đều mở bức hình đó ra, phóng to, xem từng chi tiết, nghe bài hát kia lặp đi lặp lại mấy lượt, và ăn luôn miếng sườn đó. Tôi cảm thấy mình sắp xong đời rồi. Đến tối thứ 6, tôi bị cảm, đầu thì choáng, mũi nghẹt đến mức thở thôi cũng thấy mệt. Tôi nghĩ bụng, cuối tuần ngủ bù là ổn thôi. Ai ngờ đâu điện thoại rung, là tổ trưởng tổ chuyên môn, bảo rằng thứ hai phải nộp một bộ hồ sơ, bảo tôi cuối tuần tranh thủ làm thêm. Tôi cúp máy, trong đầu chỉ có một suy nghĩ duy nhất, cuối tuần mà còn tăng ca, đúng là muốn cho người ta đi luôn. Sáng thứ bảy, tôi vật vã bỏ dậy, lê thân tới văn phòng. Cả tầng lầu trống trơn, chỉ còn tiếng bàn phím lạch cạch của tôi, xen lẫn vài tiếng ho khan không đúng nhịp. Viết được một nửa thì màn hình máy tính đột nhiên tắt ngúm. Tôi sững người mấy giây, nhấn nút nguồn, không phản ứng. Kiểm tra ổ cắm, không sao cả. Nhấn lại lần nữa, vẫn im lìm. Một cảm giác tuyệt vọng dâng lên. Hồ sơ mới làm được một nửa, chưa kịp lưu. Máy thì hỏng, người thì đang bệnh. Mũi tôi cay cay, nước mắt suýt nữa thì rơi xuống. Không phải là làm quá, chỉ là kiểu, khi tất cả xui xẻo dồn lại một lúc, con người ta sẽ yếu mềm hẳn đi. Cô Như Yên, tôi giật mình, tim đánh thót một cái, ngẩng đầu lên Lâm Vãn Bạch đang đứng ở cửa văn phòng. Hôm nay cô ấy mặc áo sơ mi xanh nhạt, tóc buộc đuôi ngựa thấp, tay xách theo một tấm bảng vẽ. Cô sao vậy? Tôi vừa mở miệng thì phát hiện giọng mình khàn đặc, vội hắng giọng một cái. Cuối tuần mà cô cũng tới trường à? Phòng vẽ yên tĩnh, cô ấy đáp, đến vẽ tranh. Cô bước vào, liếc tôi một cái, rồi nhìn sang màn hình máy tính đen thui. Sao thế? Máy tính hỏng rồi, tôi nói, trong giọng vô thức mang theo một chút tủi thân mà chính tôi cũng không nhận ra. Hồ sơ còn chưa làm xong, cô đặt bảng vẽ xuống, đi tới bên tôi xem thử. Cô cúi người kiểm tra máy, mùi cam quýt quen thuộc lại thoảng qua. Vì bị cảm nên khứu giác tôi không nhạy lắm, vậy mà mùi đó vẫn rõ ràng chui thẳng vào mũi, không cho tôi né. Có thể là dây nguồn, cô vừa nói vừa với tay ra sau thùng máy. Tư thế này khiến cô ấy gần như vòng từ phía sau ôm lấy tôi. Tôi cảm nhận được vải áo sơ mi cọ rất khẽ lên lưng mình. Tôi đơ người, không dám nhúc nhích. Xong rồi, cô nhấn nút nguồn, màn hình sáng lên, cô đứng thẳng dậy, tay rất tự nhiên đặt lên lưng tôi, vỗ nhẹ một cái, may mắn thật, chỉ là dây bị lỏng thôi. Cảm ơn, tôi nói rất nhỏ, nhưng cô ấy không rời đi ngay. Cô cúi xuống nhìn tôi, sắc mặt cô kém lắm. Bị bệnh à? Cảm nhẹ thôi. Uống thuốc chưa? Rồi. Ăn cơm chưa? Tôi im lặng, vì sáng nay dậy không có khẩu vị, tôi chưa ăn gì cả. Chưa ăn gì à? Giọng cô ấy rất nhẹ, nhưng tôi nghe rõ. Cô không nói thêm câu nào, quay người đi ra khỏi văn phòng. Tôi ngồi đờ ra đó, không biết cô ấy định làm gì. Khoảng 20 phút sau, cô quay lại, trên tay là một túi giữ nhiệt. Nhà tôi gần trường, cô nói. Cô mở túi ra, lấy một bình giữ nhiệt, một hộp cơm nhỏ, bày từng món lên bàn tôi, ăn lúc còn nóng. Rồi cô kéo chiếc ghế của giáo viên bên cạnh, ngồi xuống ngay sát tôi, chống cằm nhìn tôi ăn đi. Tôi giám sát, tôi thật sự không đói. Nếu không ăn, cô cười cong mắt, giọng nhẹ tênh, thì tôi đút cô ăn đó nha. Tôi trợn tròn mắt nhìn cô ấy vẫn cười, nhưng trong ánh mắt đó không hề có ý đùa. Tôi đầu hàng, mở nắp bình giữ nhiệt ra, bên trong là cháo rau gà xẻ nấu như, thơm đến mức vừa ngửi đã thấy bụng mềm ra. Trong hộp cơm nhỏ là dưa leo trộn với củ cải muối, thanh đạm vừa miệng. Tôi ăn từng thìa nhỏ, cô ấy ngồi bên cạnh, yên lặng nhìn tôi. Trong văn phòng chỉ còn lại tiếng thìa chạm vào thành bát rất khẽ, và tiếng chim thỉnh thoảng hót ngoài cửa sổ. Cháo ấm thật sự, ấm từ cổ họng trôi xuống tận dạ dày.
Không biết là nhờ cháo hay nhờ thứ gì khác, đầu tôi hình như không còn choáng đến vậy nữa. Ngon không? Cô ấy hỏi. Tôi gật đầu. Cảm ơn, không có gì, cô đáp. Rồi cô ấy vươn tay ra, rất nhẹ, vén một lọn tóc bên má tôi ra sau tai. Đầu ngón tay cô ấy lướt qua vành tai tôi, tay cầm thìa của tôi run lên một cái. Lâm Vãn Bạch, lần đầu tiên tôi gọi đầy đủ tên cô ấy. Cô nhìn tôi nhìn thẳng vào cô, muốn hỏi, rốt cuộc cô có ý gì? Tại sao lại tốt với tôi như vậy? Tại sao cứ làm những chuyện dê khiến người ta hiểu lầm thế này? Nhưng lời đến miệng lại kẹt cứng. Cô nhìn tôi, ánh mắt rất dịu dàng, dịu đến mức làm tim tôi hoảng loạn. Như Yên, cô ấy cũng lần đầu tiên không gọi tôi là cô giáo. Ăn từ từ thôi, ăn xong thì nghỉ một lát, hồ sơ không gấp, tôi ở đây với cô, ở với tôi ngẩn ra. Cô ấy nhấc tấm bảng vẽ lên, tôi ngồi đây vẽ tranh, không làm ồn cô đâu, và cô ấy thật sự làm như vậy. Ngồi ngay bên cạnh tôi, mở bảng vẽ, cầm bút chì, bắt đầu phác nét. Ánh nắng chiếu qua cửa sổ, rơi lên nửa gương mặt nghiêng và đôi tay của cô ấy. Ngón tay thon dài, tư thế cầm bút rất đẹp. Tôi tiếp tục ăn cháo, thỉnh thoảng lén nhìn cô ấy một cái. Trong lòng tôi, có thứ gì đó, bất ngờ sụp xuống một mảng. Từ hôm đó trở đi, tôi vẫn sẽ tim đập nhanh khi cô ấy đột nhiên đến gần. Vẫn sẽ tai nóng lên vì một câu nói mập mờ của cô ấy. Nhưng tôi không trốn cô ấy nữa, có lẽ cũng bởi vì trốn không nổi rồi. Cuối xuân, khi những ngày nắng bắt đầu dài hơn, trường tổ chức cho cán bộ, giáo viên đi dã ngoại ở vườn thực vật ngoài ông. Trên xe buýt, Lâm Vãn Bạch rất đương nhiên mà ngồi xuống cạnh tôi. Suốt quãng đường, cô ấy ghé sát lại, nhỏ giọng kể cho tôi nghe đủ thứ chuyện linh tinh về các loài cây, cây nào ra hoa ban đêm, cây nào lá độc, cây nào nhìn hiền mà tình nóng. Giọng nói nhẹ đến mức chỉ mình tôi nghe được. Vai cô ấy tựa vào vai tôi, theo nhịp xé sóc này mà thỉnh thoảng khẽ chạm. Vườn thực vật rất rộng, chúng tôi đi chậm ở phía sau, dần dần tách khỏi đoàn người phía trước. Khi đi tới một rừng trúc, cô ấy đột nhiên nắm lấy tay tôi. Đi lối này, có một con đường nhỏ, ít người cảnh đẹp hơn. Lòng bàn tay cô ấy rất ấm, bao trọn lấy tay tôi không rút ra. Con đường nhỏ ấy của thật yên tĩnh, hai bên là trúc cao vút, ánh nắng xuyên qua tàn lá, rơi xuống thành từng mảng sáng tối loang lổ. Trong không khí là mùi đất ẩm và lá trúc, rất dễ chịu. Chúng tôi nắm tay nhau, im lặng đi một lúc. Như Yên, cô ấy bỗng lên tiếng. Cô có thấy tôi phiền không? Giọng cô ấy có ý cười, nhưng lại nghe rất nghiêm túc. Có một chút, tôi nói thật. Cô ấy bật cười, ngón tay khẽ gãi nhẹ trong lòng bàn tay tôi. Vậy tôi sẽ kiềm chế lại. Không cần. Hai chữ đó còn chưa kịp nói xong, tôi đã cảm thấy mặt mình nóng bừng. Cô ấy dừng bước, quay người lại nhìn tôi. Chúng tôi đứng giữa rừng trúc, xung quanh rất yên tĩnh, chỉ có tiếng lá trúc xào xạc trong gió. Cô ấy nhìn tôi, đôi mắt sáng lên, trong đó có bóng dáng rất nhỏ của tôi. Như Yên, cô ấy lại gọi tên tôi, giọng còn nhẹ hơn lúc nãy. Tôi không nói gì, cô ấy xem đó như là một sự mặc nhận, rồi cô ấy nhẹ nhàng kéo tôi vào lòng. Cái ôm này hoàn toàn khác với những lần chạm vô tình trước đó. Tay cô ấy vòng qua eo tôi, cầm khẽ tựa lên đỉnh đầu tôi. Tôi nghe thấy nhịp tim cô ấy, đều đặn và vững vàng. Cũng ngửi thấy mùi cam quýt quen thuộc, thứ mùi khiến tôi vừa an tâm, vừa rối loạn. Tôi cứng người mất vài giây, rồi từ từ, thả lỏng. Hai tay tôi do dự một chút, cuối cùng khẽ nắm lấy vạt áo bên hông cô ấy. Trong khoảnh khắc đó, tôi chợt hiểu ra một chuyện rất rõ ràng, mùa xuân này, hình như tôi không còn đường lui nữa rồi. Cậu, ấm thật đó, cô ấy thì thầm bên tai tôi, hơi thở lướt qua bên cổ, khiến da tôi tê tê. Cậu cũng vậy, tôi đáp, giọng bị vùi trong ngực áo sơ mi của cô ấy, nghe nhỏ và trầm hẳn đi. Chúng tôi ôm nhau một lúc, dài đến mức thời gian như bị kéo giãn, mà cũng ngắn đến mức chớp mắt đã trôi qua. Cuối cùng là cô ấy buông tay trước, nhưng vẫn đứng rất gần. Cô cúi đầu nhìn tôi. Như Yên, giọng cô ấy rất khẽ, tớ không phải trêu cậu đâu. Tớ biết, tôi nói ngay, tớ luôn biết, và tớ cũng không phải tùy tiện đối xử với ai cũng như vậy. Cô ấy tiếp lời, rồi đầu ngón tay nhẹ nhàng chạm lên má tôi. Chỉ với cậu thôi, tớ mới muốn làm thế. Tôi nhìn cô ấy, nhìn người phụ nữ dịu dàng mà rắc rối này. Người khiến tôi đau đầu, nhưng cũng khiến tôi động lòng. Có lúc, thật sự rất phiền. Tôi nói, cô ấy cười, mắt cong cong như trăng non. Vậy thì sao đây? Hình như cậu không bỏ được tớ rồi. Tôi cũng cười. Lần đầu tiên, tôi cười trước mặt cô ấy mà không hề căng thẳng. Lần đầu tiên, nụ cười đó hoàn toàn thả lỏng. Vậy thì, tớ miễn cưỡng chịu được vậy. Ánh mắt cô ấy sáng lên ngay lập tức, như bầu trời đêm vừa được thắp sao. Cô ấy ôm tôi chặt hơn, rồi còn lén hôn lên đỉnh đầu tôi một cái. Rất khẽ, rất nhẹ, nhưng cả người tôi mềm ra luôn. Trên chuyến xe buýt trở về, chúng tôi vẫn ngồi cạnh nhau. Tôi hơi buồn ngủ, đầu gật gật, rồi vô thức nghiêng sang phía cô ấy. Ngủ đi, cô ấy nói, chủ động ghé vai lại gần. Tôi do dự một chút, rồi chậm rãi tựa sang. Vai cô ấy rắn giỏi hơn tôi tưởng, rất vững, rất dễ chịu. Cô điều chỉnh tư thế một chút để tôi dựa cho thoải mái hơn, rồi rất tự nhiên nắm lấy tay tôi. 10 ngón tay đan vào nhau, tôi nhắm mắt, giả vờ ngủ. Nhưng khóe miệng thì không tài nào giấu được, cứ lặng lẽ cong lên. Một giáo viên ngồi phía trước quay đầu lại, nhìn thấy chúng tôi, mỉm cười, rồi quay đi. Có lẽ, mọi người đều đã sớm nhìn ra rồi, chỉ có tôi là tự mình xoắn xuýt, rằng có suốt ngần ấy thời gian. Xe buýt lắc lư, tôi tựa trên vai cô ấy, ngửi thấy mùi hương quen thuộc khiến người ta an tâm. Rồi, thật sự ngủ thiếp đi lúc nào không hay.
Mơ màng nửa tình nửa mê, tôi cảm giác má cô ấy khẽ áp vào tóc tôi, rồi có một câu nói nhẹ đến mức gần như tan vào không khí. Cuối cùng thì mùa xuân cũng thật sự trôi qua, mùa hè đến rồi, và tôi với Lâm Vãn Bạch, ở bên nhau, không có màn tỏ tình long trọng nào cả, chỉ là rất tự nhiên từ nắm tay, đến ôm, rồi đến hôn. Nụ hôn đầu tiên là ở nhà cô ấy, cuối tuần đó tôi qua xem cô ấy vẽ, trên giá vẽ là một bức tranh, tôi tựa bên cửa sổ văn phòng, nhìn mưa, nghiêng người. Trong tranh, ánh mắt tôi dịu dàng đến lạ, là dáng vẻ mà chính tôi cũng chưa từng thấy ở mình. Em làm gì có đẹp vậy? Tôi nói, em còn đẹp hơn trong tranh. Cô ấy đáp, đặt bút xuống, bước tới, nâng mặt tôi lên. Nhất là lúc này, rồi cô ấy hôn tôi, nhẹ nhàng, thăm dò. Và tôi nhắm mắt, đáp lại. Sau đó thì, mọi thứ hơi mất kiểm soát. Chúng tôi từ phòng vẽ hôn ra tới sofa phòng khách. Hai chiếc cúc áo sơ mi của tôi bị tháo ra, nụ hôn của cô ấy rơi xuống xương quai xanh. Vãn Bạch, tôi thở gấp, gọi cô ấy. Cô ấy ngẩng lên nhìn tôi, trong mắt là nụ cười quen thuộc. Chậm lại thôi, tôi nói khẽ. Cô ấy cười, cúi xuống hôn nhẹ lên môi tôi một cái nữa. Nghe cậu, và cô ấy thật sự chậm lại, chậm rãi, dịu dàng từ lông mày, đến vành tai đến cổ. Chúng tôi nằm trên sofa, lắng nghe nhịp tim và hơi thở của nhau. Bên ngoài, trời dần sẫm tối, ánh sáng trong phòng trở nên mờ ấm, mập mờ vừa đủ. Như Yên, cô ấy nói, tớ thích cậu, tớ biết, tôi đáp, rồi rụt người lại gần hơn trong vòng tay cô ấy. Tớ cũng vậy, cô ấy ôm tôi chặt hơn. Chúng tôi không nói thêm gì nữa, có những chuyện, không cần vội, chúng tôi còn rất nhiều thời gian. Bây giờ, Lâm Vãn Bạch vẫn là cô giáo mỹ thuật dịu dàng, dễ mến trong mắt toàn bộ giáo viên và học sinh. Chỉ có tôi mới biết riêng tư, cô ấy phiền đến mức nào, và tôi lại cam tâm tình nguyện chịu phiền như thế. Ví dụ như ngay lúc này, trong cuộc họp giáo viên, tôi ngồi nghiêm chỉnh nghe hiệu trưởng đứng trên bục nói về kế hoạch nghỉ hè, còn Lâm Vãn Bạch thì ngồi phía sau tôi, dưới gầm bàn, mũi giày của cô ấy khẽ chạm vào bắp chân tôi giả vờ như không có gì xảy ra, giày cô ấy lại chạm thêm lần nữa, lần này còn cọ cọ nhẹ, kiểu dính người như mèo con làm núng. Tôi quay đầu lườm cô ấy một cái, cô ấy nhìn tôi bằng vẻ mặt vô tội không tì vết, nhưng khóe môi lại cong lên, rõ ràng là cố ý. Tan họp, tôi bước nhanh ra ngoài, chưa đi được mấy bước đã bị cô ấy đuổi kịp trong hành lang, nắm lấy cổ tay tôi. Cô Như Yên, đi nhanh thế làm gì? Nóng, tôi đáp, văn phòng tôi có điều hòa đó. Cô ấy cúi sát lại, hạ thấp giọng, còn có trà chanh ướp lạnh nữa. Tôi nhìn vào mắt cô ấy, trong đó là ánh sáng tinh quái, nhưng cũng dịu dàng đến mức không cưỡng nổi. Đi không? Cô ấy hỏi, tôi thở dài, đi. Cô ấy cười, nắm tay tôi, kéo tôi băng qua hành lang ồn ào, đi về phía căn phòng nơi có điều hòa, có trà chanh và có mùa hè của riêng chúng tôi. Mùa xuân năm đó, cuộc gặp gỡ dưới tán hoa anh đào đêm nọ có lẽ là một trong những điều bất ngờ đẹp nhất đời tôi. Dù cái bất ngờ ấy về sau trở nên hơi dính người, hơi phiền, lại còn luôn khiến tim tôi đập nhanh. Nhưng hình như tôi thích nó đến không nỡ chối từ. Toàn Văn Hoàn, nếu thích câu chuyện này, nhớ thả tim, theo dõi ủng hộ Globhouse nhé.